Trước những ý đồ phản công từ kẻ địch, Bumble Gragas một mình sừng sững đứng chắn trước mặt toàn bộ 5 thành viên đối thủ. Nữ hoàng băng giá Ash thấy vậy cũng không ngần ngại trả lại một đại băng tiễn nhắm thẳng vào chủ lực Twitch và gã sát thủ hư không chỉ chờ có thể để kích hoạt nhảy vào giữa lồng địch. Với sự trợ giúp từ loạt hiệu ứng không chế khác của đồng đội như thùng rượu nổ hay bụi gai kỳ dị, cùng với khổng lồ hóa hậu thuẫn của Lulu, chẳng một ai có thể cản bước chân chết chóc từ kẻ mạnh nhất mang tên Kha'Zix. Hai sát thủ chủ lực Twitch cùng Graves bốc hơi dưới những gai hư không chỉ trong tích tắc. Hỗ trợ mong manh Nami cũng chịu chung số phận. Chống chịu tuyến đầu là Ninja Shan mãi mê cản bước tuyến sau của địch, nhưng khi quay lại đồng đội đều đã lần lượt gục ngã. Chưa kịp định thần, sát thủ hư không một lần nữa giáng cú nhảy tước đi mạng sống của mắt hoàng hôn, rồi tiếp tục bay qua hạ gục LeBlanc để hoàn tất cuộc Contra Kill nhanh đến ngỡ ngàng. Nhanh, gọn, lạnh lùng và chuẩn xác, bản năng của một kẻ săn mồi quái kiệt hoàn toàn được lột tả chỉ trong 16 giây. Và đó chính là cách mà Kha'Zix trong tay Levi, huyền thoại VCS, ấn định thất bại tuyệt đối cho đại diện số 1 LPL, Team WWE. Ngày 13 tháng 5 năm 2017, đội tuyển đại diện cho GPL Gigabyte Marine với dàn hảo thủ Stark, Levi, Optimus, Slay và Archie dưới sự dẫn dắt của thuyền trưởng Tinikun tiếp tục hành trình tại ngày thi đấu thứ 3 của MSI với hai đối thủ lần lượt là đương kim vô địch thế giới SKT1 và Team WWE. Sau 4 trận, các chàng trai Việt Nam chỉ mới giành chiến thắng duy nhất một lần. Vì vậy, để níu giữ hy vọng ở lại sâu hơn, GAM buộc phải giành chiến thắng trước đại diện Trung Quốc. Và quả thật, GAM mạnh nhất là khi họ bị dồn vào thế chân tường. Những tuyển thủ Gigabyte Marines đã thi đấu như thể mang theo ngọn lửa không gì dập tắt nổi trước một đối thủ được đánh giá cao hơn mình rất nhiều. Ngay từ khâu cắm chọn, GAM đã chứng minh mình hoàn toàn có thể chơi đôi công song phẳng với WWE bằng việc tiếp tục để cho Levi sử dụng vị tướng thương hiệu Kha'Zix thay vì tin dùng những vị tướng đi rừng trong meta như Lee Sin, Elise, Graves. Quân bài sát thủ hư không đã đem về rất nhiều thành công cho người đi rừng GAM từ vòng play-in cho tới những trận đầu tiên. Thế nên đại diện Việt Nam không có lý do gì để không tin tưởng vào lựa chọn này cho Levi. Những lượt pick còn lại của GAM cũng thể hiện rõ ý đồ đánh xoay quanh jungle của mình. Với Gragas đường trên mở giao tranh, Lulu đường giữa bảo kê, Ash và Zira được bộ đôi đường dưới Slay Archie khóa vào nhằm đảm bảo sự an toàn khi đi đường cũng như có thêm nhiều hiệu ứng khống chế trong giao tranh. Với WWE, họ được đánh giá là đội cửa trên, song vẫn lựa chọn một đội hình chuẩn meta với Shan đường trên, Graves đi rừng, LeBlanc đường giữa và cặp đôi đường dưới Twitch, Nami. Lối chơi máu lửa không số lùi, đậm chất Việt Nam đã được những tuyển thủ GAM thể hiện ngay từ những phút nhập cuộc. Khi đồng hồ chia điểm 2 phút 24 giây, đường dưới ngay lập tức đã có tin vui báo về. Xuất phát từ một tình huống cặp đôi Mystic Band chủ động lao lên trao đổi chiêu thức trước, Archie và Slay đã bình tĩnh xử lý từng kỹ năng và phép bổ trợ để đáp trả lại đối phương. Twitch trong tay Mystic đã phải trả giá vì tình huống liều lĩnh, còn Nami trong tay Ben may mắn thoát về với chỉ một lượng máu ít ỏi để tránh tình huống duo kill thành công cho Ash và Zira. Có thể nói, bộ đôi đường dưới của GAM đã hoàn thành nhiệm vụ vượt kỳ vọng khi họ không những kiểm soát được khu vực đường mà còn thắng đẹp trước Mystic và Ben. Phía cánh trên bản đồ, Levi di chuyển sang phần rừng đối phương cực thông minh, đồng thời tiện đường công tác phối hợp với Stark ép tốc biến của Shan. Nhận thấy phần rừng của mình bị xâm lăng, người đi rừng của WWE, Condi, lập tức di chuyển sang bãi chim để trả đũa. Tuy nhiên, động thái này cũng bị Levi bắt bài. Tài năng trẻ của GAM kêu gọi người đội trưởng Optimus di chuyển và hỗ trợ anh. Truy bắt Graves đang cướp chỉ số quái vật rừng. Một cú hóa cốc đơn giản từ Lulu trong tay Optimus tạo tiền đề quá tốt để duo mid rừng của GAM có được điểm hạ gục thứ hai cho đội chỉ sau hơn 4 phút. Có lợi thế ở tất cả khu vực đường, GAM càng chơi càng chủ động và tự tin. Levi hoàn toàn thoải mái kiểm soát khu rừng. Anh đi lại như trống không người, luôn trước Condi một bước. Đây cũng chính là tiền đề để người đi rừng trẻ của GAM phát động một pha gan nhắm vào đường dưới vào phút 12. Nơi Slay cùng Archie đã có một thế lính đầy sát trụ không thể tuyệt vời hơn. Zira trong tay bụi mập đã chủ động mở giao tranh với tình huống tung bụi gai quỷ dị, trúng cả Nami lẫn Twitch, kết hợp với cú kiệt sức nhắm thẳng vào xạ thủ đối phương. Nhận thấy tình hình không mấy khả quan, Shan của 957 lập tức sử dụng nhất thống xuống đường dưới để bảo vệ cho đồng đội. Tuy nhiên, GAM hoàn toàn không vội vã, họ bình tĩnh lùi ra khỏi tầm trụ, chờ đợi Gragas trong tay Stark đáp xuống với dịch chuyển để lấy lợi thế về quân số. Không phụ sự kỳ vọng, đại đế đã có pha xử lý thùng rượu nổ hoàn hảo, hất thành công hai người đối phương về, giúp Levi có được double kill.
Optimus cũng tham gia vào cuộc vui, hạ gục thành công Nami dưới thềm trụ. Còn LeBlanc trong tay Sie di chuyển muộn nên chỉ kịp thời gỡ lại màn hạ gục của Zira. Những tưởng pha giao tranh đến đó ngã ngủ, song đường giữa của WWE trong nỗ lực tham mạng hạ gục đã bị bộ ba Kha'Zix, Gragas, Lulu tiêu diệt trong thoáng chốc. 2 đội 4, pha giao tranh dài hơi có lợi cho đại diện Việt Nam. Những phút sau đó, hai đội liên tục ăn miếng trả miếng trao đổi các mục tiêu lớn và điểm hạ gục, nhưng Gam vẫn là những người dẫn trước về lượng kinh tế với khoảng gần 4.000 vàng sau 18 phút thi đấu. Tầm nhìn ở các khu vực mục tiêu lớn hoàn toàn bị kiểm soát bởi Gam và hỗ trợ Ben trong nỗ lực đi giành lại tầm nhìn đã bị bộ đôi Stark Levy hạ gục trong thoáng chốc. Ngược lại, Lulu trong tay Optimus cũng bị bắt lẻ khi đang đẩy cao tại đường dưới. 4 thành viên Gam tranh thủ tấn công vào trụ hai đường giữa của Team WWE, nhưng đối phương đã nhanh chóng tập hợp đủ 5 người để phản công. Hai đội Aram quanh khu vực đường giữa và WWE với lợi thế về người đã chặn đứng mọi nỗ lực phản công của Gam. Họ hạ gục thành công Zira, ép sâu vào trụ một đường giữa của đại diện Việt Nam. Tuy nhiên, sự hăng máu của đội tuyển đến từ LPL ngay lập tức phải trả giá đắt. Optimus sau khi hồi sinh đã tham gia chiến trường, anh không ngần ngại buff khổng lồ hóa cho Kha'Zix của Levy, xông pha vào giữa đội hình địch, tiến Twitch lên bảng đếm số rồi tẩu thoát một cách nhẹ nhàng. Sau đó Slay cũng đáp trả đánh thép với tình huống bắn hạ gục LeBlanc của Sie. Các thành viên Gam tiến lên truy đuổi quyết liệt, lấy thành công trụ hai đường giữa đối phương mà chỉ phải đổi bằng mạng của hỗ trợ Zira. Phút 24 tiếp tục là Kha'Zix với khổng lồ hóa để lùi thành công LeBlanc đang di chuyển ở sông trên. Đội hình Gam lập tức nhìn ra thế giao tranh vô cùng hoàn hảo khi Stark đã có thể dịch chuyển vào một con mắt khuất trong phần rừng bãi sói của WWE. Ngay lập tức Shan của 957 sử dụng nhất thống để đẩy lui các thành viên Gam. Ash trong tay Slay cũng uy dũng tốc biến xả sát thương, nhưng đáng tiếc cho xạ thủ Gam khi các thành viên của WWE đều có thể lùi về, còn Slay phải bỏ mạng. Tuy nhiên, Levy nhanh chóng kết liễu đường trên của WWE và Optimus cũng hạ gục thành công hỗ trợ Nami. Lợi thế 4-3 nghiêng về Gam. Họ tràn lên tấn công trụ ba đường giữa đối phương. Levy thậm chí lao thẳng vào tìm kiếm màn hạ gục của Mystic và xạ thủ WWE lên bảng đếm số ngay sau cú gai hư không đau đến thấu xương. 13-7 về màn hạ gục, 8.000 tiền chênh lệch, thế trận hoàn toàn nghiêng về các chàng trai Việt Nam. Phút 27, Gam thuận thế tấn công Baron. Họ cản bước không cho Condi tiếp cận khu vực này để trừng phạt, và may mắn cho Gam khi Zira trong tay Archie đã giữ lại bù lời cho toàn đội. WWE buộc phải lao lên gỡ màn hạ gục, nhưng Kha'Zix của Levy và Ash của Slay đã dọn dẹp toàn bộ giao tranh, đem về cú quét sạch không thể mãn nhãn hơn. Đây cũng là dấu chấm hết cho những nỗ lực lật ngược ván đấu của đại diện Trung Quốc. Những phút sau đó, Gam tận dụng tối đa bù lợi Baron, phá hủy từng công trình và kết thúc ván đấu bằng pha giao tranh đường dưới, với điểm nhấn chính là cú quadra kill mãn nhãn dành cho Kha'Zix trong tay Levy. Họ không chỉ giành chiến thắng mà còn hủy diệt đối thủ với một tỷ số mạng cực kỳ vượt trội. Trong đó, tâm điểm của tất cả chắc chắn là người đi rừng của họ, Levy. Cần phải nhấn mạnh một lần nữa, ở thời điểm đó Kha'Zix không phải là một lựa chọn top tier. Đó không phải là con bài mà những đội tuyển lớn sẵn sàng sử dụng ở một giải đấu tầm cỡ như MSI. Nhưng Gam đã quyết định chơi lớn. Họ dám thử và Levy dám gánh vác trách nhiệm lớn lao đó. Nó không chỉ là một lựa chọn mạo hiểm về mặt chiến thuật mà còn là một lời tuyên bố đanh thép rằng đại diện Việt Nam không đến đây để lót đường hay làm nền, mà sẵn sàng tạo nên những sự khác biệt. Đó là cách mà Gam đặt những viên gạch đầu tiên cho liên minh VCS trên bản đồ thế giới. Một đội tuyển vô danh, không nhiều kỳ vọng, nhưng khiến cộng đồng quốc tế trầm trồ với lối chơi táo bạo, dũng mạnh, dám nghĩ dám làm. Đó cũng chính là khoảnh khắc mà một huyền thoại bắt đầu. Levy khi đó chỉ mới là một tài năng trẻ đầy triển vọng, đã bước ra sân khấu tầm cỡ quốc tế với sự kiêu hãnh, tự tin và tỏa sáng rực rỡ. Của quadra kill đó như một dấu son đậm nét trong hành trình vươn ra biển lớn của chính anh và cả nền liên minh Việt Nam. Để rồi sau ngần ấy năm, cái tên Levy vẫn xuất hiện tại sân chơi MSI dưới màu áo vàng đen. Nhưng giờ đây, anh không còn là thần đồng Kha'Zix nổi danh năm nào, mà là một đội trưởng dày dặn kinh nghiệm, vẫn giữ trọn sự kiên cường và tận tụy trong hành trình dìu dắt thế hệ kế cận. Levy không còn đơn độc đứng giữa hào quang, mà giờ đây anh là người truyền lửa cho những tuyển thủ thế hệ tiếp theo. Tuy nhiên, hình ảnh một Levy tràn đầy nhiệt huyết năm xưa, một Gigabyte Marine đầy táo bạo kiên cường và hiên ngang ngày ấy, mãi là một phần ký ức không thể phai mờ trong tim những người hâm mộ Việt Nam. Nó trúng vào Stark, chuột và bị tinh rồi. Chỉ để lao vào cố gắng gây sát thương nhưng người ta không được chơi trong trường hợp này. Archie vẫn còn đang sống. Rồi. Biến lên hạ gục đến từ Levy và nó phát ra kill 14-1-3 là ca đẻ. Levy chỉ để cho đẹp mà thôi, chúng ta sẽ có trước đại diện của Trung Quốc. Levy nói rằng tất cả nằm xuống.